Ngày xưa bố mẹ mình hay nói là nếu mà không học thì chỉ có đi làm phụ hồ thôi. Vậy thì hôm nay mình sẽ thử xem làm phụ hồ như thế nào nhé. Bắt đầu 7 ngày làm phụ hồ. Bây giờ là 6 giờ sáng. Thôi, phải dậy thôi. Giờ giấc làm việc của một người lao động mà. Hôm nay là ngày đầu tiên mình bắt đầu làm phụ hồ. Và hãy cùng mình tìm hiểu về cái nghề phụ hồ này là như thế nào nhé. Cùng mình kiểm chứng xem câu nói ở đầu video có thật sự đúng. Vào ngày đầu tiên thì công việc của mình khá là đơn giản. Chỉ việc chuyển cái đống luồng từ bên ngoài vào bên trong để các bác ấy có thể bắt được cái giàn giáo. Mặc dù đứng dưới trời nắng nhưng mình cũng vẫn cảm thấy rất vui khi được giao cho công việc này. Cái thanh gỗ này nó bị vướng một miếng gỗ không? Việc của mình là cầm này và bỏ thanh gỗ đi, rồi sau đó bê cái đống luồng này vào trong. Thì sau khi mà sử dụng xong này sẽ phải đập ra, đập hết cái gỗ này ra rồi sử dụng lại. Nhưng mà niềm vui chưa kéo dài được bao lâu thì mình đã chợt nhận ra một sự thật. Công trường là một nơi nguy hiểm. Thấy có một cái lỗ này không? Đó. May mà rút chân ra kịp đấy. Và cũng chính vì cái tính chất nguy hiểm của công việc cho nên làm cái gì cũng đều phải hết sức cẩn thận và thật là chắc chắn. Khi chưa bắt tay vào làm và chỉ đứng ngoài xem, mình cứ tưởng công việc này là một công việc cực kỳ dễ dàng. Và bây giờ là mình đang làm một công việc mà mình tưởng chừng như nó rất đơn giản, đó là buộc dây vào những cái luồng. Nhưng mà mình buộc nãy giờ nó cũng không được, nó cũng không được chặt. Ngay chính lúc này mình mới nhận ra bản thân thiếu kỹ năng sống một cách trầm trọng. Các bác thợ xây đã phải dạy mình cách cầm búa, cách đóng luồng. Chỉ có sức khỏe mà thiếu đi kinh nghiệm vào cái đầu như mình thì cảm thấy đúng như là một gánh nặng cho các chú ấy. Thật sự thì đây là lần đầu tiên mà mình cảm thấy bất lực trong một cái công việc nào đó. Thì công việc của mình là cứ đổ vữa vào, và sau khi đổ vữa đầy vào xô thì mình sẽ vữa ra cho chú. Các bạn nhìn cái cách mình xúc vữa đi, như thế thì bao giờ mới đầy được cái xô. Xúc nhiều thì nó vương vãi rơi hết ra ngoài, còn xúc ít thì nó lại mất thời gian. Ngay đến cả một công việc đơn giản như thế mà mình còn chưa biết cách làm cho nó đúng, cho nó chuẩn. Sang đến ngày thứ hai thì mình đã bắt đầu làm cái công việc chính của phụ hồ, đó chính là xách vữa. Thoạt nhìn thì công việc này có vẻ rất là đơn giản. Chỉ việc lấy vữa và đưa cho các chú thợ xây ở bên trên. Nó đơn giản thật, nhưng mà nó nhọc. Nó rất là nhọc. Mình không biết là 2 xô vữa đấy, mỗi xô là bao nhiêu cân, nhưng mà các bạn nhìn cái đống xi măng lỏng này, thật sự là nó muốn kéo còng cái lưng bạn xuống luôn. Và chú mà các bạn đang nhìn thấy chính là chú mà đánh vữa cho mình và chỉ mình cách làm. Thoạt nhìn thì công việc của chú ấy khá là đơn giản đúng không? Nhưng mà thực sự thì đây là cái công việc cực kỳ khó khăn. Mỗi tỷ lệ cát và xi măng trộn với nhau nó sẽ lại ra một cái loại vữa khác nhau và dùng cho những cái mục đích khác nhau. Và nếu mà đánh sai thì phải đền. Công việc này mang tính kỹ thuật cao là thế, nhưng nó lại không hề nhẹ nhàng một chút nào cả. Mà sau khi các chú thợ xây đã chát xong thì mình phải dọn dẹp cái đống vữa mà các chú ấy làm rơi xuống ở dưới sàn. Và trong quá trình đó thì rất dễ bị những cái vữa thừa nó rơi vào người. Công việc này phải tiếp xúc với xi măng rất là nhiều. Và cho những bạn không biết thì xi măng khi mà tiếp xúc với da thì có thể gây ăn mòn và kích ứng da. Các bạn ạ, để xi măng nó bám người rất là nguy hiểm.
Các bạn có thể thấy bộ dạng làm việc sau một ngày của mình. Xi măng bám đầy người, giày mình thì đen kịt bởi xi măng bao bọc và người thì chua loét lên bởi mồ hôi. Kể cả là đến cái khẩu trang này nó cũng ướt sũng bởi vì mồ hôi rồi. Làm phụ hồ chính là như thế này này. Đây, một đống xi măng này, vữa các thứ rơi hết vào người này. Đây các bạn thấy nhìn chú được trả tiền để mình keo. Kết thúc ngày thứ hai và mình trở về từ chỗ làm. Thật sự thì cái bộ dạng của mình không phải là điều duy nhất thay đổi. Thay đổi rõ nhất ấy, là đến từ đôi bàn tay này này. Xi măng đã ăn vào tay mình và bong tróc hết ra. Đó thì làm công việc thợ xây thì mình thấy nó có một cái vấn đề đó là như vậy. Sự vất vả chỉ là một phần thôi, còn đến từ cái môi trường làm việc nữa. Mình chỉ cần dính một chút xi măng vào người thôi là người mình nó giống như kiểu bị kích ứng ấy, và nó ăn mòn vào da. Cái chỗ đấy ấy, cả đêm về mình cứ ngứa miên man, giống như là một loại dị ứng vậy. Cái vấn đề ở nghề phụ hồ và cái khó khăn nhất đó chính là môi trường làm việc. Dưới cái nóng oi bức của miền Bắc có thể lên đến 40 độ C như thế này. Hôm nay là ngày thứ tư. Nhiệt độ ngoài trời bây giờ đang là 38 độ C. Mình đã đứng ngoài đây một tiếng rồi và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Ngay cái việc chỉ đứng ở trong cái công trường được bao quanh bởi bê tông và gạch nó phả nhiệt vào mặt đã là một cảm giác rất khó chịu rồi. Việc của mình là chuyển cái đống gạch này sang bên kia. Và giờ trời nắng lắm rồi. Đây, nếu mà các bạn không nhìn thấy thì bây giờ là mình đang đổ mồ hôi như tắm. Ướt hết cả áo này. Chưa kể là phải tiếp xúc với xi măng và khói bụi rất là nhiều. Mỗi bao này phải 20 cân. 20 hay 15 thì mình chả biết nữa, nhưng mà nói chung là nặng. Và hơn hết là cái tính chất nguy hiểm của công việc. Các bạn có thể nhìn thấy những cái giàn giáo tạm bợ này. Ai biết được, chỉ cần đóng không chắc chắn thôi là chúng có thể đổ sập bất cứ lúc nào. Làm việc mà cứ giống như là đang chơi đùa với tính mạng của mình vậy. Công trường ấy là cái nơi rất là nguy hiểm, nên là có những cái giàn giáo đấy các bạn phải cẩn thận. Và chính vì tất cả những cái yếu tố đó cộng lại khiến cho không khí làm việc trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Mình bị các chú ấy chửi rất nhiều, chửi thậm tệ, chửi như một con chó. Sáng nay mình bị mắng mấy lần bởi vì là mình chưa quen việc, và với cái thời tiết này thì rất dễ là cáu, nên là mình cũng hiểu được các chú thôi. Đó là bởi vì các chú ấy là những người dân lao động và các chú ấy không hề kiêng nể cái lời nói một tí nào cả. Rất là bỗ bã, rất thô nhưng mà cũng rất thật. Ví dụ như là cái công việc trộn vữa, nhìn vậy thôi nhưng mà nó cần rất nhiều kỹ thuật và mình làm không được quen tay được. Chân tay thì cứ lóng ngang và hoàn toàn bị chửi. Chính vì thế nó làm giảm cái nhịp độ công việc đi rất nhiều. Các chú chửi cũng đáng thôi. Thế cho nên từ sâu thẳm bên trong, mình muốn cảm ơn các chú ấy bởi vì đã đối xử với mình như một người phụ hồ. Và mỗi khi mình cảm thấy ức quá thì lại chạy ra làm miếng nước rồi quay vào vui vẻ làm tiếp nào. Những lúc mà nghỉ làm ấy thì sướng nhất là có một cốc nước đá. Vậy liệu mình có thể vượt qua được trải nghiệm lần này không? Nhận định ở đầu video có đúng? Hay mình còn có thể học hỏi thêm được điều gì ở nghề phụ hồ này nữa? Tất cả sẽ ở trong tập tiếp theo. Nhưng mà mình đã chuyển được gần hết rồi. Bọn tao có mà cô. Làm nãy giờ có tí vữa dính lên mũi.